Chapter 3, Practice Lecture. Introduction 1. Good. Okay, today's a busy day, so let's go ahead and get started. Our topic today is software innovation. Software. So that could be new ideas in music software or game software, many kinds of software. This is a very hot topic. We're going to discuss a few examples of business software innovation. So that means banking software, spreadsheet software, that sort of thing. And if we have time, some of the new stock trading software. Chương 3, bài giảng luyện tập. Lời giới thiệu thứ nhất. Hôm nay là một ngày bận rộn và chúng ta hãy bắt đầu ngay bây giờ. Chủ đề của chúng ta hôm nay là về sự đổi mới của phần mềm. Phần mềm thì đó có thể là về những ý tưởng mới, phần mềm âm nhạc, trò chơi và rất nhiều loại khác. Đây là một đề tài rất nóng và chúng ta sẽ thảo luận về một vài ví dụ của đổi mới phần mềm trong kinh doanh, về phần mềm ngân hàng, bản tính. Và nếu chúng ta còn thời gian thì chúng ta có thể thảo luận thêm về một số phần mềm giao dịch chứng khoán. Introduction 2. Come on in, everyone. Take your seats. I wanted to get started as soon as possible. Okay, let's get back to our discussion of product innovation. What I want to talk about today is product innovation in the world of new cars. Sound okay? Good. I'm going to cover some of the basic developments in the history of car innovation, and then I'll cover some of the latest developments in European car innovation. So we'll travel to Germany and Italy today, too. Sound like fun? Okay, let's get started. Lời giới thiệu thứ hai. Các bạn hãy ngồi xuống và tôi muốn bắt đầu nhanh nhất có thể. Thì hãy nhớ lại cái cuộc thảo luận của chúng ta về cái sự đổi mới của sản phẩm. Hôm nay thì tôi muốn nói về đổi mới sản phẩm trong thế giới của các loại xe mới. Tôi sẽ đề cập đến một số cái phát triển cơ bản trong lịch sử của sự đổi mới trong lĩnh vực xe hơi, và sau đó thì tôi sẽ bao hàm một số phát triển gần đây của đổi mới xe hơi ở châu Âu. Vậy thì chúng ta sẽ đi du lịch đến nước Đức, Ý. Các bạn có cảm thấy vui hay không? Ok, hãy bắt đầu thôi nào. Introduction 3. All right, as I said last time, when was last time? Oh, 1 week ago already? Wow. Okay, as I said last time, today we're going to discuss innovations in the food world. I think it's very useful to know how food companies get their ideas and then design their new products. So even if you have no interest in food, you're going to learn a lot about product innovation. Lời giới thiệu thứ ba thì như tôi đã nói ở lần trước, vào khi nào nhỉ? Khoảng 1 tuần trước rồi à. Vậy thì chúng ta sẽ thảo luận về những đổi mới trong cái lĩnh vực là thực phẩm. Tôi nghĩ là cái điều này thì nó sẽ rất là hữu ích khi mà chúng ta biết phải làm như thế nào. Thì các công ty sẽ có những cái ý tưởng và thiết kế ra những cái sản phẩm. Nên là nếu như mà kể cả khi bạn không có hứng thú về đồ ăn thì
bạn cũng có thể học được nhiều thứ về cái sự đổi mới trong sản phẩm. Okay. So, first, we'll look at a list of some of the top food companies in the country, and then we'll look at two companies that are doing some very interesting, innovative things with their packaging designs. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có một cái nhìn về một cái danh sách về những cái công ty hàng đầu ở ở trong nước, và chúng ta sẽ xem xét đến hai công ty đang có những cái đổi mới rất là thú vị về cái bao bì, về cái thiết kế bao bì của họ. Chapter 3. Lecture. All right, I think everyone is here, so I'm going to go ahead and get started. Let's go back to our discussion of business innovation. And yesterday I was explaining that in business there are many types of innovation. So we said, remember, there's product innovation, there's innovation in business organization, of course there's marketing innovation, and there are other types of innovation. Okay? Chương 3, bài giảng. Tôi nghĩ là mọi người đang có mặt ở đây và tôi sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Hãy trở về với cái thảo luận của chúng ta về những cái đổi mới trong kinh doanh. Và ngày hôm trước thì tôi đã giải thích cho các bạn. Tôi đã giải thích về trong kinh doanh thì có rất là nhiều cái thể loại đổi mới, cho nên là chúng ta sẽ nhớ là có những cái đổi mới sản phẩm, có những cái đổi mới về cái tổ chức của doanh nghiệp, và cũng có những cái đổi mới về cái việc tiếp thị sản phẩm, và cũng có những cái loại đổi mới khác. Well, today I want to talk about product innovation. So that means how businesses come up with ideas for new products. First, we'll talk about innovation in the 21st century in general. Then I'll tell you about some qualities that successful innovators share and give you two good examples. Okay? Now, in the past, businesses got a lot of their new ideas because something they did was a surprise or a mistake. So innovation was something they didn't plan. It was just luck. Ok, thì tôi sẽ nói về cái sự đổi mới trong cái sản phẩm. Có nghĩa là những cái doanh nghiệp thì sẽ có những cái ý tưởng cho những cái sản phẩm mới như thế nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói về những cái sự đổi mới trong cái thế kỷ 21. Tôi sẽ nói cho bạn biết về một số cái tính chất, một số cái đặc điểm mà những cái nhà đổi mới thành công đã chia sẻ, và tôi sẽ cho bạn hai cái ví dụ hữu ích. Ok, thì trong quá khứ nhiều doanh nghiệp đã có rất là nhiều những cái ý tưởng mới, bởi vì những cái điều họ làm có thể là một cái sự bất ngờ hoặc là một cái lỗi lầm, cho nên là sự đổi mới thì nó không phải là một cái điều mà họ tính toán trước, mà nó có thể chỉ là về cái sự may mắn mà thôi. We all know that times have changed in the 21st century. It's not enough for companies to depend on luck to develop new products and compete successfully in global markets. In fact, the research shows us that the best companies
make innovation a large part of their business. That means they spend a lot of their money on innovation. And that is exactly the opposite of waiting for luck to happen, right? Chúng ta đều biết rằng là cái thời gian thì nó đã thay đổi. Và cái thế kỷ 21 thì những cái công ty mà phụ thuộc vào cái sự may mắn thì là không có đủ để phát triển những cái sản phẩm mới để gọi là tranh giành với những cái cơ hội thành công trên cái thị trường quốc tế. Và trên thực tế thì những nghiên cứu đã cho thấy rằng những công ty thành công nhất thì tạo ra những cái đổi mới, gọi là những cái phần lớn trong cái việc kinh doanh của họ. Và điều đó có nghĩa là họ chi rất là nhiều tiền cho cái việc đổi mới. Và cái điều đó thì là một cái mặt đối lập với cái việc là chúng ta chờ đợi cho cái sự may mắn đến. Okay, let's step it up now. I want to point out one thing that these innovative companies have in common. One thing that they all have, and that is courage. Courage. What I'm saying is these companies aren't afraid to take risks. These companies are constantly trying new ideas. And even though they know that many of their ideas are going to fail, the business experts say that these companies make their own luck. They make their own luck. They are risk takers, to put it simply. Thì tiếp tục là tôi muốn chỉ ra một cái điều rằng là những cái công ty đổi mới có một cái điểm chung, đó chính là cái sự liều lĩnh của họ. Họ không ngại việc phải chịu những cái rủi ro. Những công ty này thì liên tục cố gắng là thử những cái con đường mới, và thậm chí là có thể là họ biết chắc rằng là những cái con đường đó thì có thể là sẽ không thành công. Và những cái nhà chuyên gia trong kinh doanh nói rằng là những công ty này đã tự tạo ra cái sự may mắn của họ. Họ là những cái người mà chấp nhận những cái rủi ro. So let's take a look at a couple of successful innovative companies, meaning companies that are creating new products and are doing well. Okay. A great example of this, a great example for us to talk about is Apple Computers. Yeah. Apple Computers. Okay. Apple is a computer company in California. A few years ago, they came up with the idea to make a totally new product, a digital music player that was small and easy to use, the iPod. Thì chúng ta hãy xem xét đến một vài cái công ty đổi mới thành công. Những công ty nó đã tạo ra những cái sản phẩm mới và đã thành công. Một cái ví dụ là chính là công ty Apple, máy tính Apple. Và Apple là một cái công ty máy tính ở California.
một vài năm trước đây thì họ đã sáng tạo ra những cái ý tưởng mới. Ờ, Họ muốn tạo ra một cái sản phẩm gọi là hoàn toàn mới, một cái máy phát nhạc số nhỏ và rất là tiện để sử dụng, là cái iPod. Right? You know it. Okay, now Steve Jobs, he's the CEO of Apple. Steve Jobs realized it wasn't enough to create a fun little machine for music. People still needed a reason to buy it. So he asked his company to think outside the box. He wanted his people to come up with a way for customers to use this little machine to get music out of their computers and the internet. And then they could listen to the music on their iPod everywhere they went. At home, school, at the gym, and so on. At the time, everybody said this was impossible. Impossible. Because nobody had ever done this before. Ok, thì Steve Jobs là tổng giám đốc điều hành của Apple, thì ông ta đã nhận ra rằng là việc tạo ra một cái máy phát nhạc nhỏ thì nó không có đủ để người ta mua cái sản phẩm đó, và họ cần một cái lý do khác để họ mua nó. Và ông ta yêu cầu là cái công ty của ông ta phải suy nghĩ suy nghĩ sáng tạo và tìm ra một cái con đường nào mà những người tiêu dùng sẽ sử dụng cái máy này. Và nghe nhạc trên internet và có thể sử dụng nó ở bất kỳ đâu, ở bất kỳ thời điểm nào. Và mọi người nói rằng cái điều này là không thể, bởi vì chưa từng một ai làm cái điều này trước đây. Well, Apple got to work and solved all the technical and legal problems, and today, the iPod earns over $1 billion a year for Apple. So again, it's that courage to take a risk and try something completely new. Now, let's move on, because there's a second important characteristic of today's innovative companies. Cái công ty Apple phải làm việc và giải quyết những cái vấn đề về kỹ thuật cũng như là hợp pháp. Và tới cái thời điểm hiện tại thì cái sản phẩm iPod này nó đã kiếm được hơn 1 tỷ đô la một năm. Và cái điều đó chứng tỏ là cái sự liều lĩnh của công ty để thử một cái điều gì đó hoàn toàn mới. Và chúng ta hãy tiếp tục, bởi vì có một cái đặc điểm quan trọng thứ hai của những cái công ty đổi mới ngày nay. And that is that they think about their product in a new way. Okay? Shopee độc lạ lắm anh, hôm nay có gì? Đợt này thì cái bộ môn test nhân phẩm Blind Box quá là hot luôn, nên là mình cũng lên Shopee và tìm. And when they do this kind of thinking, they also invent a new market. And of course, that means, you got it, higher profits. Are you with me so far? Cái đặc điểm thứ hai đó chính là
họ suy nghĩ về cái sản phẩm của họ ở một cái con đường khác, và khi mà họ làm cái điều này thì họ cũng sáng tạo ra, họ cũng tạo ra một cái thị trường mới, và tất nhiên là họ cũng có nhiều lợi nhuận hơn. Các bạn có còn chú ý với tôi không vậy? Good? Okay. A great example of this is Starbucks. Starbucks. You guys know Starbucks, right? The coffee chain. 10,000 stores around the world. I just went to a Starbucks in Taiwan, as a matter of fact. Okay, a few years ago, Starbucks was looking for a way to get new customers, and they wanted a way to make customers stay in the store longer. And what else? Spend more money. That's when they started thinking outside of the box. They realized that their stores could be more than a place where people buy a cup of coffee. They thought about what people do in their free time. Ok, một cái ví dụ lớn khác đó chính là về Starbucks. Starbucks thì là cái chuỗi cửa hàng cà phê có 10.000 cửa hàng trên khắp thế giới, và tôi cũng đi đến một cái cửa hàng Starbucks ở Đài Loan. Thì một vài năm trước đây thì Starbucks đã tìm kiếm một cái con đường, một cái cách nào đó để khiến cho những người tiêu dùng có thể ở lại cửa hàng lâu hơn, và cũng có nghĩa là họ sẽ chi nhiều tiền hơn, và họ bắt đầu nghĩ sáng tạo hơn, và họ nhận ra rằng cái nơi bán hàng của họ có thể không chỉ là một cái nơi để người ta đến để mua cà phê, và họ nghĩ về những gì mà mọi người sẽ làm trong cái lúc mà rảnh rỗi. And they realized that people spend a lot of time on the internet. Everybody knows that. So Starbucks thought people might like to do it outside of their house, where they could maybe meet new people. So they started to provide wireless internet service, the internet in their coffee shops, right? They even have some Starbucks where you can download music to your computer. Now, I've got to point out that Starbucks can't say for sure that their profits went up after this change. Và họ nhận ra một điều rằng là mọi người sử dụng internet rất là nhiều, và Starbucks bắt đầu nghĩ là mọi người có muốn sử dụng internet ở bên ngoài hay không. Họ có thể là và họ bắt đầu cung cấp những cái dịch vụ internet không dây ở những cái cửa hàng, và cũng có những cái cửa hàng Starbucks mà bạn có thể ở đó bạn tải nhạc về máy tính của bạn. Và tôi phải chỉ ra rằng là Starbucks không thể chắc chắn được rằng là cái lợi nhuận của họ nó có tăng lên sau cái đổi mới này không. But they did find out that customers who use the internet at Starbucks stay in the store 9 times longer than customers who just drink coffee there. So probably, they spend more money at Starbucks too. Well, it's an example of how a totally new idea can change a business. In this case, they thought of a product in a new, and some people say, a strange way. A way no one had ever thought about. Well, I see we've run out of time, so let's pick up tomorrow. Ok, thì họ nhận ra rằng
những cái người tiêu dùng mà họ sử dụng internet ở Starbucks thì họ sẽ ngồi lại cửa hàng lâu hơn 9 lần so với những cái khách hàng chỉ đến để mua cà phê, chỉ đến để uống cà phê. Và chắc chắn rằng những người khách hàng này sẽ chi tiêu nhiều tiền hơn ở Starbucks. Và đó là một cái ví dụ về cái việc là như thế nào một cái ý tưởng hoàn toàn mới có thể thay đổi cái doanh nghiệp, cái việc kinh doanh. Trong trường hợp này thì họ suy nghĩ về cái việc là thay đổi sản phẩm ở một cái con đường hoàn toàn mới và một cái con đường mà không ai từng đi trước đây. Và bây giờ thì chúng ta đã hết thời gian rồi và hãy tiếp tục vào ngày mai.